vẽ tranh phong cảnh vô cùng đơn giản bằng bút chì. Đầu tiên vẽ cho tôi một cái hình tròn trước đã hen, rồi mình dùng cái miếng mút trang điểm này nè, chấm một ít bột chì, thoa đều lên như thế này. Chú ý là để thêm cây thước nằm phía dưới nữa cho nó thẳng nha. Ai không có miếng mút này thì dùng bông gòn như bình thường cũng được nữa. Rồi mình sẽ vẽ thêm một bụi cây nhỏ ở đây, đánh các nét lên xuống cao thấp khác nhau cho nó đẹp. Tương tự như vậy, thêm một bụi cây bên trái nữa, thêm ít bóng độ ở phía dưới nữa cho nó chân thật nha. Phía bên dưới hình tròn thì mình sẽ vẽ thêm các mô đất nhỏ bằng các hình dạng khác nhau như thế này cho nó đa dạng. Rồi dùng bút chì đánh các nét tự do để tạo độ sần sùi cho đất. Sau đó thêm một cái cây khô ở bên phải nữa. Vẽ cây á thì chỉ cần vẽ các cái nhánh xiên vẽ như thế này là được luôn. Trang trí thêm ít cỏ dại ở bên dưới nữa cho không gian thêm phần sinh động. Rồi mình dùng cái mút trang điểm lúc nãy á đánh các nét ngang như thế này để vẽ mặt nước nè. Thêm một chiếc thuyền ngoài xa và cuối cùng thêm một đàn chim bay lượn nữa là xong rồi. Và đây là thành quả nè. Ta-da!